Ngày nay, nước hoa Pháp nổi tiếng toàn cầu. Cầm trên tay lọ nước hoa Pháp cũng là một thứ sành điệu, nhưng bạn có biết được rằng nguồn gốc của nước hoa Pháp và người đưa nước hoa Pháp trở nên nổi tiếng toàn cầu đến như vậy lại là một người sống rất không vệ sinh hay không? Và ông dùng nước hoa để che đậy đi mùi cơ thể của mình. Hãy quay trở lại với nước Pháp ở thế kỷ 17. Cung điện Versailles rực rỡ như một viên ngọc giữa trời Âu. Những bức tường dát vàng, những bức tranh khổng lồ và những khu vườn mê hoặc khiến cả thế giới trầm trồ. Nhưng đằng sau vẻ hào nhoáng như trong phim ấy là một bí mật mà chỉ những người hầu thân cận mới dám thì thầm. Vua Louis XIV, vị vua mặt trời, người cai trị quốc gia hùng mạnh lại cực kỳ lười tắm. Câu chuyện về vị vua yêu thương hương thơm nhưng ghét nước này đã trở thành một huyền thoại vừa hài hước vừa đáng kinh ngạc, nhưng hoàn toàn là có thật. Vua Louis XIV với mái tóc giả xoăn tít và áo choàng lụa thêu chỉ vàng luôn xuất hiện như biểu tượng của sự hoàn mỹ. Nhưng sự thật thì sao? Các sử gia ghi chép lại rằng ông chỉ tắm vài lần trong suốt hơn 70 năm trị vì của mình, và mỗi lần tắm với ông đều là một trận chiến. Ông tìm đủ mọi thứ lý do để không phải tắm. Nào là nước làm ta cảm thấy lạnh. Ông từng gắt gỏng khi các cận thần đề nghị ông ngâm mình trong bồn tắm chứa đầy hoa hồng. Người ta kể rằng ông sợ tắm đến mức ông nói rằng tắm sẽ khiến ông ốm. Đó là một quan niệm phổ biến thời bấy giờ khi y học cho rằng nước có thể mang bệnh vào cơ thể. Và không chỉ vua Louis XIV, nhiều vị vua chúa, nhiều cung nương, nhiều hoàng hậu khác tại châu Âu, nhiều quý tộc tại châu Âu thời bấy giờ cũng rất lười tắm. Thay vào đó, vua Louis chọn cách làm sạch cơ thể rất kỳ lạ. Đó là lau người bằng khăn tẩm rượu vang hoặc là xịt nước hoa đến mức cả căn phòng ngập mùi. Cung điện Versailles dù lộng lẫy nhưng phải nói rằng rất mùi. Hàng trăm quý tộc cận thần và người hầu chen chúc trong các hành lang chật hẹp, không ai tắm thường xuyên. Nhà vua còn như thế thì người ta làm sao mà tắm thường xuyên được? Các góc cầu thang đầy rác và mùi hôi từ cơ thể, từ thức ăn thừa, thậm chí là cả từ chất thải, vì nhà vệ sinh đúng nghĩa gần như là không tồn tại, khiến không khí trong cung điện rất hôi thối. Nhà vua mới ra lệnh cho người hầu xịt nước hoa khắp cung điện, từ rèm cửa cho đến thảm trải sàn. Bản thân ông mỗi ngày sử dụng rất nhiều lọ nước hoa được pha chế từ hoa nhài, hoa oải hương và các loại hoa khác nhau. Ông cho rằng nếu ông không thể tắm thì cả thế giới phải thơm. Nhưng sự không sạch sẽ của vua Louis không chỉ dừng lại ở việc lười tắm. Áo lót của ông, dù làm từ lụa thượng hạng, hiếm khi được giặt. Người hầu nói rằng chúng bốc mùi đến mức phải thay liên tục và mỗi lần thay họ phải xịt thêm nước hoa để át đi. Tóc giả của ông, thứ không thể thiếu để thể hiện quyền uy, là một ổ vi khuẩn. Dưới lớp tóc xoăn cầu kỳ đó là mùi hôi, là bụi bẩn và cả cháy. Nhưng vua Louis không quan tâm, ông chỉ cần mùi hương. Ông giữ một đội ngự chế hương. Đó là những bậc thầy pha chế nước hoa, họ luôn túc trực. Họ làm việc ngày đêm, thử nghiệm hàng trăm công thức để tạo ra những mùi hương độc nhất, khiến ông cảm thấy mình là vị vua thơm nhất trên thế gian. Một lần, trong buổi yết kiến với các đại sứ nước ngoài, một mùi kỳ lạ lan tỏa trong phòng ngai vàng. Các đại sứ, dù cố giữ phép lịch sự, bắt đầu che mũi. Vua Louis nhận ra vấn đề, không hề lúng túng. Ông gọi ngay người hầu, yêu cầu mang đến lọ nước hoa mới nhất, rồi ra lệnh xịt khắp phòng. Đây là mùi của vương quyền. Ông cười lớn, khiến cả triều đình bật cười theo. Nhưng đằng sau nụ cười ấy, ông đã biết đến lúc phải làm gì đó lớn hơn. Nếu cả Versailles, cả nước Pháp đều nặng mùi như ông, thì cách duy nhất biến hương thơm trở thành biểu tượng của cả nước Pháp. Vua Louis đã ra lệnh mở rộng những cánh đồng trồng hoa ở vùng Grasse, nơi khí hậu và đất đai hoàn hảo cho hoa nhài, oải hương và hồng nhung. Ông đầu tư xây các xưởng chế nước hoa, mời những nghệ nhân giỏi nhất để mà chế tạo nước hoa. Ông còn tổ chức những cuộc thi pha chế, nơi người thắng cuộc được ban thưởng hậu hĩnh. Ông muốn nước Pháp không chỉ mạnh mà còn thơm. Kết quả là những lọ nước hoa đầu tiên mang thương hiệu Pháp ra đời, không chỉ dành cho vua chúa mà còn cho giới quý tộc, và sau đó là cả châu Âu. Nước hoa trở thành thứ xa xỉ, trở thành biểu tượng của sự tinh tế, và quan trọng nhất là cách để người ta quên đi việc tắm. Dân chúng cũng bắt chước nhà vua. Từ Paris cho đến các tỉnh lẻ, người ta xịt nước hoa thay vì giặt giũ. Những quầy hàng kinh doanh nước hoa mọc lên khắp nơi, và nghề làm nước hoa trở thành một nghề hot. Vua Louis dù vẫn lười tắm nhưng là người đã đặt nền móng cho một ngành công nghiệp có lịch sử tại nước Pháp. Ông tự hào khi thấy các đại sứ nước ngoài rời Versailles với những lọ nước hoa làm quà, mang theo danh tiếng hương thơm Pháp đi khắp thế giới. Nhưng thực tế, ông cũng không phải là người đầu tiên sử dụng nước hoa. Thực tế thì nước hoa đã được sử dụng cách đây hàng ngàn năm, khi những nghiên cứu về dấu vết chữ tượng hình trong những ngôi mộ cổ được phát hiện,
thì các nhà khảo cổ học nhận thấy người Ai Cập và người Lưỡng Hà đã sử dụng nước hoa cách đây đến hơn 3.000 năm. Những thầy Pháp Ai Cập được xem là cha đẻ của nước hoa khi sử dụng những loại nhựa cây cỏ có mùi thơm phục vụ cho việc thờ cúng. Họ cho rằng hương thơm sẽ giúp kết nối loài người và thần thánh, đồng thời trần gian sẽ được những vị thần ưu ái bảo vệ hơn khi mà trần gian thơm hơn. Người Hy Lạp cổ đại được cho là những người đầu tiên chế tạo nước hoa dùng cho người bằng cách kết hợp những loại thực vật có mùi hương dễ chịu cùng với nhựa thông và dầu. Người Hy Lạp tạo ra phương pháp xoa bóp bằng dầu thơm, sau đó là một sản phẩm sử dụng hàng ngày như hôm nay. Như đã nói vào thời phong kiến, nước hoa luôn là minh chứng cho sự giàu sang và quyền lực, đặc biệt với vị vua nước Pháp, vua Louis XIV. Và sau này, cũng chính nước Pháp là quốc gia đi đầu trong việc sản xuất nước hoa bằng máy móc và theo dây chuyền trong thời kỳ cách mạng công nghiệp. Pháp từ lâu đã được xem là thủ đô của nước hoa thế giới, nơi khởi nguồn của những thương hiệu danh giá. Nước hoa Pháp có lịch sử kéo dài hàng thế kỷ, bắt đầu từ thời Trung Cổ. Vào thế kỷ 12, các tu sĩ tại các tu viện ở Pháp đã sử dụng những kỹ thuật chưng cất để tạo ra những loại tinh dầu từ thảo dược, chủ yếu phục vụ cho mục đích y học. Những loại nước thơm này được dùng để chữa bệnh hoặc làm sạch không khí trong các cung điện, nơi vệ sinh còn rất hạn chế. Theo thời gian, các loại nước thơm này dần trở thành biểu tượng của sự tinh tế và sang trọng. Sau thời của vua Louis rồi đến tận thế kỷ 19, thì thế kỷ 19 đã đánh dấu sự ra đời của những thương hiệu nước hoa danh tiếng nhất nước Pháp. Và bạn có biết rằng đó là những thương hiệu nào không? Nước hoa đầu tiên được coi là hiện đại được ra mắt vào năm 1882. Đây là bước ngoặt quan trọng mở đường cho ngành công nghiệp nước hoa hiện đại. Đó là nước hoa kết hợp cả tinh dầu tự nhiên và hợp chất tổng hợp. Grasse, một thị trấn nhỏ, đóng vai trò trung tâm trong sự phát triển của ngành nước hoa Pháp. Với khí hậu địa Trung Hải và đất đai giàu khoáng chất, đây là nơi lý tưởng để trồng những loại hoa quý như là hoa hồng centifolia, tức là hoa hồng tháng 5, hoa nhài, hoa huệ. Những loại hoa này là thành phần chính trong những loại nước hoa cao cấp. Tại đây, các kỹ thuật chiết xuất tinh dầu được hoàn thiện qua hàng thế kỷ. Phương pháp truyền thống dù tốn thời gian và công sức vẫn được sử dụng cho một số loại hoa nhạy cảm như hoa nhài. Ngoài ra, các nhà máy ở Grasse cũng sử dụng phương pháp chưng cất hơi nước và chiết xuất dung môi để nhận được tinh dầu chất lượng cao. Ví dụ, để sản xuất 1 kg tinh dầu hoa nhài cần khoảng 8 triệu bông hoa nhài, tương đương với việc hái thủ công khoảng 1 vạn bông mỗi giờ trong mùa thu hoạch. Điều này giải thích tại sao nước hoa cao cấp lại có giá thành đắt đỏ đến như vậy. Grasse không chỉ là nơi sản xuất mà còn là trung tâm đào tạo những bậc thầy mùi hương. Một nhà pha chế nước hoa cần khoảng 7 đến 10 năm đào tạo để đạt đến trình độ chuyên gia, và chỉ có khoảng 500 người thực thụ như vậy trên toàn thế giới, trong đó phần lớn là người Pháp. Nước hoa Pháp không chỉ là sản phẩm mà còn là một tác phẩm nghệ thuật. Các nhà pha chế nước hoa, hay còn gọi là những nhà sáng tạo mùi hương, được ví như những nhà soạn nhạc, tạo ra những bản giao hưởng mùi hương với 3 tầng hương chính: hương đầu, hương giữa và hương cuối. Kỹ thuật sản xuất nước hoa của vùng Grasse đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại, khẳng định vai trò độc đáo của thị trấn này trong ngành nước hoa trên toàn cầu. Một chai nước hoa có thể chứa từ 50 cho đến 300 thành phần khác nhau, bao gồm tinh dầu tự nhiên như hoa hồng, gỗ đàn hương và các loại hợp chất tổng hợp được sử dụng ở trong các chai nước hoa. Các nhà pha chế phải có khả năng nhận diện hàng ngàn mùi hương khác nhau và kết hợp chúng một cách hài hòa. Họ không chỉ cần một cái mũi thính nhạy với khứu giác thật tốt, mà còn phải có óc sáng tạo và kiến thức hóa học sâu rộng. Họ làm việc trong các phòng thí nghiệm tối tân, nơi hàng ngàn lọ tinh dầu được lưu trữ trong điều kiện kiểm soát nghiêm ngặt. Một nhà pha chế nước hoa có thể nhận diện hơn 3.000 mùi hương khác nhau, trong khi khứu giác của người bình thường chỉ phân biệt được khoảng 1.000 mùi. Nước hoa Pháp đắt vì nó được tiếp thị như một biểu tượng của sự xa xỉ. Những chiến dịch quảng cáo thường sử dụng hình ảnh của những ngôi sao nổi tiếng. Mỗi năm, ngành nước hoa đóng góp khoảng hơn 25 tỷ euro vào nền kinh tế Pháp, tạo ra việc làm cho hàng chục ngàn người, từ những người nông dân trồng hoa cho đến những nhà pha chế. Trong Thế chiến thứ hai, nước hoa Pháp từng được lính Mỹ mua hàng loạt tại Paris để mang về làm quà, góp phần đưa tên tuổi của nó ra toàn cầu. Như vậy, Pháp nổi tiếng với nước hoa nhờ sự kết hợp hoàn hảo giữa lịch sử, nghệ thuật pha chế và nguyên liệu chất lượng cao. Nhưng ít ai biết được rằng, từ cung điện Versailles đầy mùi hôi thối đến các cửa hàng sang trọng trên đại lộ Champs-Élysées, nước hoa Pháp đã trải qua một hành trình rất dài. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.